Nếu có một món ăn nào đủ sức khiến cả nước Mỹ cùng nổi lửa trong một ngày thì đó chắc chắn là barbecue. Chỉ riêng dịp Quốc khánh Mỹ mùng 4 tháng 7 hàng năm, ước tính có khoảng 70 đến 75% hộ gia đình của Mỹ sử dụng lò nướng, tương đương hơn 90 triệu gia đình cùng tổ chức tiệc barbecue hoặc nướng ngoài trời. Và ngày này, người Mỹ tiêu thụ hàng chục triệu chiếc bánh hamburger, hàng chục triệu xúc xích, hàng nghìn tấn thịt bò, thịt lợn và thịt gà. Theo Bộ Nông nghiệp Mỹ, trung bình mỗi người Mỹ hiện nay ăn khoảng 125 cho đến 130 cân thịt mỗi năm, thuộc nhóm cao nhất thế giới. Một phần rất lớn trong số đó được chế biến theo phong cách barbecue. Vì sao cứ cuối tuần là khói bốc lên từ sân sau? Vì sao người Mỹ có thể dành 12 thậm chí 16 tiếng chỉ để nướng một miếng thịt? Vì sao họ sẵn sàng bỏ ra hàng nghìn đô la Mỹ mua một chiếc lò barbecue rồi cuối tuần lại rủ cả xóm đến ăn? Có những bang còn tranh cãi hàng chục năm xem ai mới là nơi làm barbecue tốt nhất. Có những gia đình truyền công thức nước sốt qua 4 năm thế hệ như báu vật. Đầu tiên cần phải hiểu rằng barbecue không phải do người Mỹ phát minh hoàn toàn. Khoảng 500 năm trước, khi nhà thám hiểm Columbus và người Tây Ban Nha đặt chân đến vùng Caribe, họ gặp người Taino, cư dân bản địa sinh sống trên các hòn đảo, ngày nay thuộc Cuba, Haiti, Cộng hòa Dominica và Puerto Rico. Người Taino có một cách chế biến thịt rất đặc biệt. Họ dựng một chiếc bàn bằng gỗ phía trên đống than rồi đặt thịt lên hun khói thật chậm. Chiếc sàn ấy được gọi là barbacoa. Sau này, barbacoa được người Tây Ban Nha mang về châu Âu rồi lại lan ngược trở lại Bắc Mỹ, dần biến thành barbecue hay ngắn gọn hơn là 2 chữ B và 1 chữ Q. Nhưng nếu chỉ có vậy thì barbecue đã không trở thành biểu tượng của nước Mỹ. Khi người Anh, người Pháp và người Tây Ban Nha lập thuộc địa ở Bắc Mỹ, họ mang theo bò, lợn, cừu và nhiều loại gia súc khác. Người châu Phi bị đưa sang làm nô lệ lại mang theo những bí quyết tẩm ướp gia vị, hun khói và nấu chậm. Trong khi đó, người bản địa ở châu Mỹ tiếp tục truyền lại kỹ thuật nướng bằng gỗ tự nhiên. Những nền văn hóa này hòa quyện với nhau suốt hàng trăm năm và tạo ra barbecue kiểu Mỹ ngày nay. Điều thú vị là mỗi cộng đồng đều thêm một chút bí quyết gia truyền của mình. Ví dụ, người Đức đem theo xúc xích, người Séc mang kỹ thuật chế biến thịt, người Mexico ảnh hưởng mạnh mẽ đến barbecue ở Texas, người Pháp lại để lại dấu ấn ở Louisiana. Nói cách khác, barbecue giống như chính nước Mỹ, nó không sinh ra từ một dân tộc duy nhất mà là kết quả của hàng trăm năm nhập cư và giao thoa văn hóa. Đến bây giờ, nó vẫn tiếp tục phát triển. Thế nhưng điều gì khiến cho món này ngon? Nhiều người sẽ trả lời rằng đó là thời gian. Ngày nay chúng ta quen với việc nấu ăn thật nhanh. Nồi chiên không dầu mất một vài chục phút, chảo chống dính có khi còn nhanh hơn. Nhưng barbecue truyền thống của Mỹ gần như đi ngược hoàn toàn xu hướng này. Một miếng thịt nặng 6 đến 8 cân thường được đặt vào lò xông khói từ lúc trời còn tối. Nhiệt độ chỉ khoảng 105 đến 120 độ C. Sau đó người đầu bếp phải kiên nhẫn chờ từ 12 đến 16 tiếng. Trong suốt khoảng thời gian ấy, họ liên tục kiểm tra nhiệt độ, thêm củi, điều chỉnh luồng gió, theo dõi lượng khói, phun nước hoặc giấm táo để thịt không bị khô. Chỉ cần nhiệt tăng quá cao vài chục độ hoặc khói quá dày, cả miếng thịt có thể bị hỏng. Đó là lý do người Mỹ gọi những người nướng barbecue chuyên nghiệp là pitmaster, chứ không đơn giản chỉ là đầu bếp. Nghề này ở Mỹ được tôn trọng giống như nghệ nhân làm rượu vang ở Pháp hay đầu bếp sushi tại Nhật Bản. Có người mất hơn 20 năm chỉ để học cách nướng một miếng thịt hoàn hảo. Đến đây có lẽ nhiều người sẽ nghĩ rằng barbecue chỉ là một thói quen ăn uống. Nhưng thực tế đằng sau những làn khói thơm ngào ngạt ấy là cả một ngành công nghiệp khổng lồ. Theo nhiều nghiên cứu thị trường, riêng thị trường lò nướng barbecue ngoài trời tại Mỹ mỗi năm đạt doanh thu hàng chục tỷ đô và vẫn tiếp tục tăng trưởng. Hầu như nhà nào có sân sau cũng cố gắng sắm ít nhất là một chiếc lò nướng. Có gia đình chỉ dùng loại lò than giá vài trăm đô, nhưng cũng có những người chơi loại hạng sang hơn, sẵn sàng bỏ ra hàng ngàn đô, thậm chí là hơn 20.000 đô để mua những chiếc lò xông khói chuyên nghiệp. Nhưng mua lò mới chỉ là bước khởi đầu. Muốn nướng ngon còn phải mua đủ mọi thứ: than củi, gỗ sồi, gỗ hồ đào, gỗ táo, gỗ anh đào. Mỗi loại gỗ tạo ra một mùi khói khác nhau. Có người còn tranh luận hàng giờ xem nên dùng loại gỗ sồi trắng hay là gỗ hồ đào mới chuẩn. Rồi đến nhiệt kế điện tử, dao cắt thịt chuyên dụng, thớt gỗ lớn, găng tay chịu nhiệt, giấy gói thịt, khay giữ nhiệt, máy đo độ ẩm và các loại gia vị cũng như hàng nghìn loại nước sốt barbecue. Chỉ riêng thị trường nước sốt cũng có giá trị hàng tỷ đô mỗi năm. Các thương hiệu công nghiệp bán trong siêu thị cho đến những chai sốt thủ công của từng nhà hàng địa phương. Người Mỹ có vô số lựa chọn. Điều đó cho thấy barbecue không chỉ nuôi sống các nhà hàng, nó còn tạo ra việc làm cho những người nông dân chăn nuôi, những doanh nghiệp sản xuất lò nướng, ngành chế biến gia vị, vận tải, bán lẻ và cả du lịch.
Như vậy, nếu Việt Nam có bánh chưng ngày Tết thì nước Mỹ có barbecue gần như trong mọi kỳ nghỉ lớn. Đặc biệt nhất chính là Quốc khánh ngày mùng 4 tháng 7. Đây là ngày cả nước Mỹ gần như đồng loạt nổi lửa. Ngay từ sáng sớm, siêu thị đã chật kín người mua thịt, bia, nước ngọt, bánh mì, bắp ngô và các loại gia vị. Buổi chiều, khói barbecue bắt đầu bay lên từ hàng triệu sân sau. Tối đến, mọi người vừa ăn barbecue vừa xem pháo hoa. Ngoài Quốc khánh, barbecue còn xuất hiện trong dịp nghỉ hè, sinh nhật, lễ tốt nghiệp, tiệc cưới ngoài trời hay chỉ đơn giản là cuối tuần đẹp trời. Ở Mỹ người ta vẫn nói vui như thế này, nếu có lý do để tụ tập, sẽ có barbecue, thậm chí nhiều khi chẳng cần lý do gì cả. Barbecue hình như cũng là một môn thể thao. Nghe có vẻ rất lạ, nhưng ở Mỹ, barbecue thực sự được xem như một phần thi đấu đầy tính cạnh tranh. Mỗi năm trên khắp nước Mỹ diễn ra hàng trăm cuộc thi barbecue lớn nhỏ, từ quy mô địa phương cho đến các giải vô địch quốc gia. Nhiều thị trấn còn lấy lễ hội barbecue làm sự kiện lớn nhất trong năm để thu hút du khách. Người tham gia không chỉ là các nhà hàng nổi tiếng, mà còn có những gia đình, những nhóm bạn hay những pitmaster nghiệp dư muốn thử sức. Với họ, chiến thắng trong cuộc thi barbecue danh giá cũng đáng tự hào, chẳng kém gì việc giành một chiếc cúp thể thao. Nổi tiếng nhất phải kể đến giải của Kansas, tổ chức lớn nhất thế giới với hơn 16.000 thành viên. Mỗi năm họ cấp phép cho khoảng 300 đến 400 cuộc thi trên khắp nước Mỹ và nhiều quốc gia khác. Mỗi giải có thể quy tụ từ vài chục đến vài trăm đội thi. Các đội thường lái những chiếc xe bán tải kéo theo những chiếc lò xông khói khổng lồ, biến khu vực thi đấu trở thành một thành phố barbecue thu nhỏ. Không khí ở đó chẳng khác gì một lễ hội với mùi khói gỗ thơm lừng lan khắp nơi và hàng nghìn khán giả đến tham quan cũng như là thưởng thức. Điều đặc biệt là cuộc thi không đơn giản chỉ xem món ăn có ngon hay không. Ban giám khảo chấm điểm theo những tiêu chí rất nghiêm ngặt. Miếng thịt trước tiên phải có ngoại hình đẹp mắt, màu sắc hấp dẫn và lớp vỏ ngoài hay còn gọi là bark phải có màu nâu sẫm đặc trưng. Khi cắt ra, phần thịt bên trong phải mềm nhưng không được nát, mọng nước nhưng không được chảy nước quá nhiều. Hương khói phải vừa đủ để làm nổi bật vị thịt chứ không được quá nồng. Chỉ cần thịt khô hơn một tí, nhiều khói hơn một tí hoặc cắt chưa đúng độ dày là điểm số sẽ giảm đáng kể. Để đạt đến trình độ ấy, nhiều đội thi chuẩn bị suốt nhiều tháng. Họ thử hàng chục công thức gia vị, lựa chọn từng loại gỗ hun khói, luyện cách kiểm soát nhiệt độ và thời gian nướng. Có những đội đầu tư hàng chục nghìn đô vào lò xông khói chuyên dụng, xe kéo, thiết bị đo nhiệt độ và nguyên liệu cao cấp chỉ để tham gia các giải. Chính vì vậy, với rất nhiều người Mỹ, barbecue không chỉ là nấu ăn mà còn là một cuộc thi về kỹ năng, kinh nghiệm và sự kiên nhẫn. Mỗi chiếc cúp giành được là thành quả của hàng trăm giờ luyện tập và hàng nghìn miếng thịt đã được nướng thử. Đó cũng là lý do các cuộc thi barbecue luôn thu hút đông đảo người xem và được truyền hình trực tiếp. Bởi Mỹ, nướng thịt không chỉ là ẩm thực mà còn là một môn thể thao mang đậm bản sắc văn hóa. Sau đây hãy đến với một số kỷ lục. Nói về lượng người tham dự thì Giant National Capital Barbecue Battle tại Washington DC là một trong những lễ hội lớn nhất thế giới. Kỳ lễ hội năm 2026 thu hút hơn 100.000 người, biến đại lộ Pennsylvania trở thành biển người với hàng trăm gian hàng barbecue, biểu diễn âm nhạc và cuộc thi giữa những nghệ nhân nướng hàng đầu. Đây cũng là dịp được Quốc hội Mỹ công nhận là giải vô địch barbecue quốc gia chính thức. Về chiếc lò nướng barbecue lớn nhất từng được chế tạo tại Mỹ, thì năm 2004, một chiếc lò barbecue khổng lồ tại California đã lập kỷ lục Guinness. Chiếc lò này cao khoảng 4,66m, rộng 6,14m, sâu 2,43m. Riêng mặt nướng rộng gần 9m vuông. Trong lần trình diễn đầu tiên, chiếc lò này đủ sức nướng một con lợn nguyên con, một chiếc xúc xích dài hơn 3m và 4 con gà Tây cùng một lúc. Về kỷ lục nướng liên tục, năm 2022, 3 thợ nướng tại bang Texas đã lập kỷ lục Guinness khi nướng barbecue liên tục trong 40 giờ 49 phút và 17 giây. Trong hơn 40 giờ gần như không nghỉ, họ đã chế biến hàng trăm kg thịt bò, hamburger và rau củ. Toàn bộ số thực phẩm sau đó được quyên góp cho bệnh viện, lực lượng cứu hỏa và các tổ chức từ thiện tại địa phương. Kỷ lục này một lần nữa khẳng định Texas là một trong những thánh địa barbecue của nước Mỹ. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Cái món này bạn có thích hay không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận.